granted. It was fine. The people we met were a little high. 100%. Hello mọi người, thì đây là video một ngày của mình tại trường đại học Mỹ. Thường thì tùy vào cái lịch học ca đầu tiên của mình mà mình sẽ dậy vào khoảng 6 giờ đến 7 rưỡi sáng. Như cái hôm của mình quay ấy, thì là mình có ca đầu tiên vào lúc 12 giờ trưa nên có thời gian để đi tắm. Ê, cái đoạn này là bê ghế lên xong để đồ xuống rất là chậm ý, không phải vì slow mo đâu. Lúc này bạn cùng phòng của mình vẫn còn đang ngủ nên mình kiểu phải siêu cẩn thận để không đánh thức bạn dậy. À, mọi người mà để ý ấy, lúc vừa nãy ở chân mình có một cái vết bầm siêu đậm. Cuối tuần trước khi quay vít thì mình có đi chơi đá bóng với các bạn ở trong cùng dự án. Xong chơi hậu vệ với thủ môn rồi bị ăn đòn tới tấp luôn. Cộng thêm combo là trời mưa với nhiệt độ dưới 5 độ C. Nhưng mà thôi, vui là được đúng không? Cái khúc này là minh chứng lớn nhất cho việc tại sao mình thích tắm vào buổi sáng này. Phòng vệ sinh không có một ai luôn. Chỉ có một điều là ở đây sử dụng đèn cảm biến, mà cái thiết bị nó lại nằm ở bên ngoài, nên là nếu đứng ở trong phòng tắm quá lâu thì đèn sẽ tự nhiên vụt tắt. Lúc đấy đúng kiểu chỉ biết cầu trời khấn Phật để một ai đấy đi vào để đèn nó hiện lại lên thôi. Tính ra mình chọn lịch quay cũng chuẩn phết. Tại kiểu cả tuần vừa rồi thời tiết cứ u ám. Có hôm mình check thì thời tiết buổi sáng chỉ có 2 đến 4 độ C. Dù mang máy chải tóc sang rồi, nhưng mà mình vẫn phải lau tóc bằng khăn. Trời ơi, tất cả bởi vì là có vẻ như là cái máy sấy tóc mang từ Việt Nam sang đây nó không thích ứng với ổ điện. Thế nên là lúc dùng nó sấy như là đuổi muỗi ấy, mọi người. Kiểu da mình thuộc tiếp da khô, mà thời tiết của Michigan thì kiểu siêu lạnh. Thế nên là ban đầu mình có hơi lo lắng một chút, nhưng mà bây giờ cũng an tâm hơn vì đã hỏi được bạn cùng phòng cái loại dưỡng da phù hợp. Nhưng mà có một điều mình cảm thấy khác biệt là dù ở đây là 5 độ C, nhưng mà mình cảm thấy nó không lạnh như kiểu 10 hay 15 độ C ở Việt Nam đâu. Chắc là sắp tới đến khi mùa tuyết thì mới thấu được cái lạnh ở đây là như nào. Nhưng mà cho đến thời điểm hiện tại thì mình vẫn đang sống sót với thời tiết của Michigan. Thật ra là cũng hơi run đấy nhá, tại vì các bạn cùng mình ai cũng đều bảo là năm nay mùa đông sẽ lạnh hơn năm ngoái rất là nhiều. Khoe với mọi người một chút ý, thì bây giờ mình đang có đến 3 cái son dưỡng của trường tặng. Thế nên là mình vô cùng an tâm với mùa đông năm nay. Lúc sang đây thì mình có đeo một đôi khuyên tai nhỏ, nhưng mà không biết từ lúc nào mà mình đã bị rơi mất nó. Thế là thành ra bây giờ phải đeo một đôi khuyên tai nó to hơn một chút xíu. Vì thế nên là nó cũng hơi vướng lúc ngủ và mình đã phải tháo ra. Chưa phải ngày Halloween đâu, nhưng mà mình và bạn cùng phòng của mình cũng đã bắt đầu chuẩn bị trang trí cho phòng rồi. Còn đây là những đứa con tinh thần của mình. Mình có tự tìm hiểu cũng như hỏi bố mình thêm thì được biết rễ cây như này là đủ để có thể chuyển trồng vào đất được rồi. Thế nên là hôm nay cây của mình sẽ được chuyển nhà. Mà công nhận cái bình này đẹp dã man, mình kiểu siêu thích luôn ấy. Bây giờ sẽ là một công đoạn mà mình siêu run vì mình kiểu chỉ sợ là mình sẽ làm đứt mất rễ cây. Do mình cũng kiểu sợ mình hậu đậu ấy. Tí nữa mọi người xem là mọi người sẽ biết tại sao mình lại nói như thế. By the way thì cây vẫn ổn, chỉ là hơi hậu đậu nên là hơi bừa một xíu thôi.
sau đấy thì mình cũng có đi lấy một chai nước để có thể làm vật dụng tưới cây. Thế nhưng mà lại hình như là có một cái lỗ nó to quá, nên là nó cũng không hoạt động như bình thường được thì phải. Không này là đang sắp đồ, nhưng mà đột nhiên mình nhớ ra một vài công việc mình phải hoàn thành trong ngày. Thế nên là lúc đấy mình đã phải ngồi xuống để viết luôn, bởi vì mình sợ là mình sẽ quên mất. À, mọi người có thấy mấy cái nốt được dán ở trên bàn của mình không? Cô bạn cùng phòng mình gửi cho mình đấy. Chẳng biết từ bao giờ mà hai đứa tự nhiên tạo thành một cái thói quen là buổi sáng mà cứ ai đi học trước mà người kia vẫn đang ngủ thì sẽ viết nốt để chúc người còn lại một buổi sáng tốt lành. Một điều mà mình vô cùng biết ơn khi học được ở Mỹ, đấy chính là mình thích sử dụng thang bộ hơn là thang máy. Mình nghĩ mình vô cùng may mắn khi mà phòng ăn thì nằm ở ngay dưới chân của tòa nhà của mình thôi. Hôm đấy thì buổi sáng mình ăn trứng, bacon, khoai tây với cả uống một cốc sữa. Ôi trời, nhưng mà hôm đấy kiểu chuẩn bị siêu kỹ, xong rồi đeo khăn, nhưng mà cuối cùng thì cũng không lạnh đến cái mức đấy mọi người. Nếu mình nhớ không nhầm thì cái hôm mình quay ấy, thời tiết kiểu lên đến 16 độ cơ. Sáng hôm đó vì lớp đầu tiên là 12 giờ nên mình có qua thư viện để ngồi học trước. May mà lúc mình đến thì vẫn có một cái booth riêng mà mình yêu thích để ngồi. Sau đó thì mình có nhớ ra là trường mình cho 25 đô để mua cà phê với mấy đồ linh tinh, nên là mình đã ra ngay cái quán cà phê ở trong thư viện để mua đồ. Thực sự thì khi mình đang voice over cho cái beat này thì chuông báo cháy đã kêu lên. Có một bạn trong tòa nhà của mình đã để quá nhiều quần áo khiến cho máy giặt có vẻ bị quá tải. Hot? Yeah, hot. 12 or 16 ounce. I got a ton. Hơi ngoài lề một xíu thì lúc vừa nãy mọi người trong tòa nhà của mình đều chạy hết ra ngoài. Nhìn ai cũng kiểu siêu hoảng loạn luôn, bởi vì là có khói và cũng như là cái mùi khét nó khá là rõ. Thôi thì coi như lại là một trải nghiệm ở trời Tây vậy. Quay trở lại về video thì nói về cảm nhận của mình về cốc cà phê mà mình đã gọi. Mình đã gọi Michigan Mocha. Đây là một loại signature của Bird's Cafe ở đây. Nó cũng hơi ngọt hơn và cũng hơi đậm vị cà phê hơn so với mình mong muốn. Tuy nhiên thì nhìn về tổng thể thì cũng khá là ngon. Khúc này là mình đang làm bài tập về nhà. Nhiệm vụ của bọn mình là phải xem video và sau đấy trả lời câu hỏi. Lúc mà mình xem video này mình khóc quá trời luôn. Kiểu mình cảm thấy siêu thương cái bạn Jenny khi mà phải trải qua quá nhiều thứ đau khổ ấy. Vì 12 giờ mình có lớp nên lúc 11 giờ 25 thì mình cũng bắt đầu dọn dẹp đồ để di chuyển sang tòa học. Trộm vía là các lớp của mình kỳ này đều ở khu Central, thế nên là mình cảm thấy khá là dễ dàng di chuyển đến các lớp. Đối với các lớp học thì mình ưu tiên việc ngồi gần. Một phần là để tập trung hơn, một phần cũng là để mình nghe rõ hơn nữa. We will not. Again, the rationale behind that is Không biết mọi người như nào nhưng với mình hồi đầu mình khá lo sợ về việc sử dụng iPad. Tại vì hồi ở Việt Nam cũng quen dùng giấy bút rồi ý. Nhưng mà dùng được một thời gian thì mình cảm thấy sử dụng iPad rất là tiện. Nó vừa nhẹ mà mọi người có thể take note lên luôn cả phần slide của giáo viên nữa. Lớp của mình chỉ diễn ra trong vòng 1 tiếng, mà thậm chí là nếu tính theo Michigan Time thì nó chỉ có 50 phút, nên là mình cảm thấy thời gian trôi qua rất nhanh. Lúc này mình có về nhà để nghỉ ngơi vì lớp học tiếp theo của mình là lúc 4 giờ chiều cơ. Với lại một mục đích mà khi mình muốn về nhà buổi trưa là để sạc pin iPad, cũng như là thay pin cho camera của mình nữa. Cũng
cũng đã vào thu của Michigan rồi nên các cây cũng bắt đầu chuyển màu. Với mọi người thấy không, trời kiểu siêu siêu nắng vào hôm mình quay vlog ấy. Lúc mình về đến nhà thì là khoảng 1 giờ hơn, còn lúc này là khoảng lúc 3 giờ và mình đã nghỉ ngơi xong và chuẩn bị để đi đến lớp học tiếp theo. Với lại là shout out cho bạn Bella vì đã cho mình cái Kit Kat này để mình ăn vào buổi chiều hôm đó. Mình có mặc thêm một layer áo khoác ngoài nữa, just in case. Ra ngoài là mình không biết là bây giờ phải độ chị đi xuống để ăn một chút, bởi vì học xong là mình về mình có một cái alumni conversation em rat, so let's go. Đây là bữa xế chiều cũng như là bữa tối của ngày hôm nay của mình luôn. Tính ra đi vào tầm giờ này thì nhà ăn nó không bị đông. Trời ơi, cái lớp này của mình nếu mà mọi người muốn ngồi đầu thì đúng là phải đấu đá nhau để tranh được cái slot ngồi đẹp luôn. Hôm đó thì mình cũng vẫn may mắn là giữ được cái chỗ thường xuyên mình hay ngồi. Khi mình đi học ở đây thì mình thấy sóc với thỏ đều như vắt trang luôn. Chúng nó kiểu siêu cute ấy. Chỉ là có lần mình nhớ mình thấy hai con sóc chúng nó chí chóe với nhau ở trên cây. Các tòa nhà học ở đây thì được xây theo một vibe cổ cổ. Mình thấy rất là thích bởi vì là khi mà đi trong trường mà cảm giác như mình đang đi ở trong các lâu đài vậy. Nếu mà mọi người để ý thì trong khung hình có một cặp đang chụp ảnh cưới, nhưng mà công nhận là hôm đấy thời tiết siêu siêu đẹp. Mình để camera ở trong cặp, nhưng mà không biết bị vướng vào cái gì mà camera bị bật vào suốt cả mấy tiếng đồng hồ. Thế là bây giờ phải quay tạm bằng điện thoại. Lúc này là mình đang trên đường về nhà ký túc xá của mình này. Ngay sau khi về thì mình đã phải ngay lập tức xuống phòng chung để có một cuộc họp bắt buộc của Emirates. Nói là bắt buộc nhưng mà mọi người ở đây cũng vô cùng là thoải mái và trò chuyện vui vẻ với nhau. Họp xong thì mình có lên để làm một chút bài tập về nhà. Where are we going now? Oh my gosh, that is such a cool camera. Thank you. Hi. I'm Sarah, Sarah Haddad. I'm Alba. Hai bạn này ôm nhau vậy thôi, chuẩn bị đến đoạn cãi lộn rồi đây này. Okay. Not gonna lie, vlog. This is very important information. I started this. No, I can't. I started this. Okay, it was my idea, and then she stole it. We had both me and my roommate Ava, who's not here right now, had Polaroid cameras for this. They just like started doing it before we did. Giờ chắc phải nhờ mọi người phân bua xem ai thắng ai thua. Cow right, cow left. Hi guys, welcome to the unofficial room tour. They were actually flickering. No, but I'm being so serious, they actually were. And it stopped when she went into her room, so Mojo is haunted. Mojo is haunted. Who's the thing again? This is crazy. Oh hell no! Oh hell no! What's going on? Quả đèn này cứ tự nhiên vừa bật vừa tắt, thế là cuối cùng cả lũ cứ náo loạn hết lên. Okay, so we have two theories. Comment down below what you think we should do. Basically, either have the people come back at the end of the year so they can look at like what they were like, or like me and Ava keep them for like memory's sake. Không biết mọi người như nào nhưng mà nếu là mình sẽ cho mọi người mang ảnh về đấy. Right Alba. Sang chủ kiểu ảnh chắc cũng chả lâu đâu nhưng mà cả lũ cứ giao lưu văn hóa thế là cuối cùng mất gần tiếng đồng hồ. Bé cuối cùng là ảnh đẹp dã man con Nga luôn. This is what we usually put in our note, you know? Love it.
Rồi từ khúc này là khúc đi rửa mặt để đi ngủ này. Mình nhớ là lúc này là khoảng chừng 10 rưỡi hay 11 giờ. Sang đây giờ giấc của mình có bị đảo lộn một chút, nhưng mà mình vẫn cố gắng để duy trì việc ngủ sớm. Subscribe and comment down below. You know, follow, stay tuned for all of her vlogs in college. Love you.